Dẫn ngựa chạy đi con. Rồi con ngựa té luôn rồi. Ừ. Chảy máu luôn. Ngựa làm gì chảy máu luôn à? Té nó chảy máu luôn hả? Rồi dẫn ngựa chạy đi. Rồi, ráng rồi, ráng rồi chảy máu nha. Không được đi đâu hết. Chạy ngoài vậy. Từ đây. Mẹ con nha. Mẹ con cha con ngựa. Dẫn ngựa lên đây nè con. Làm gì đóng cửa rồi. Ngựa ai mua mà đẹp quá vậy? Mẹ mua. Mợ mua hả? Chứ không phải mẹ mua hả? Hả? Mẹ mua hay mợ mua? Đẹp không? Đẹp không? Đẹp quá. Ừ. Rồi, nó đi vòng vòng kìa, thấy chưa? Rồi, ba nhức đầu.